Cho tôi ngôi quán quân The Face 2018 tôi cũng không nhận. Nhiều người cho rằng Nam Anh có mặt tại The Face năm nay là do nhận được lời mời của ban tổ chức khi muốn câu ra tinh cho chương trình. Chương trình không hề có lời mời hay muốn tôi vào để tạo sự chú ý. Thực sự tôi không có chủ đích tham gia cuộc thi mà chỉ đi cùng một người bạn đến tham gia. Tuy nhiên khi đến tôi lại được bạn bè lôi kéo nên quyết định thử sức. Tham gia khá nhiều vào các cuộc thi và tiếp tục lại là The Face. Phải chăng Nam Anh là một người khá tham lam? Tôi tham gia cuộc thi The Face 2018 vì cái duyên mà không hề có sự chuẩn bị gì. Trong các cuộc thi trước, tôi chuẩn bị mọi thứ nên cảm thấy rất tự tin. Tuy nhiên, khi đến với The Face, bản thân lúc đó gặp khá nhiều chuyện nên tôi quyết định tham gia vì muốn thay đổi môi trường, gặp gỡ thêm bạn bè và có thêm nhiều bài học. Hơn nữa tôi cũng chưa từng tham gia một cuộc thi truyền hình thực tế nào nên bản thân muốn được tìm hiểu. Vậy chị đã học được những gì sau khi tham gia cuộc thi này? Tôi học được rất nhiều thứ như định hình được phong cách cá nhân, cách phối đồ và những kinh nghiệm sau mỗi thử thách. Huấn luyện viên Thanh Hằng cũng dạy cho tôi nhiều bài học cả bên trong lẫn bên ngoài. Chị dạy tôi một con người muốn tỏa sáng thì phải hoàn thiện từ bên trong, lúc đó bên ngoài mới có được thần thái tốt nhất. Là quán quân của một chương trình người mẫu nhưng trong cuộc thi này Nam Anh vẫn bị khán giả chê khá nhạt, thậm chí dừng chân khá sớm. Chị có cảm thấy thất vọng về bản thân, dự định ban đầu của tôi không phải là quán quân và nếu cho giải thưởng này tôi cũng sẽ không nhận. Mục đích của tôi là đến với chương trình để trải nghiệm và có thêm nhiều vốn sống, kinh nghiệm làm nghề. Tôi cảm thấy mình đến tập 9 đã là một sự may mắn. Khi bị loại, thay vì buồn thì tôi lại cảm thấy rất vui. Có thể do bản thân tôi chưa quen với áp lực của một chương trình thực tế vì tất cả các hoạt động trong cuộc thi đều bị quản lý và tôi không thích điều đó. Hơn nữa, niềm đam mê thực sự của tôi là ca hát, tôi nghĩ mình nên dừng chân sớm để nhường cơ hội cho những thí sinh khác. Điều đó có mâu thuẫn không khi Nam Anh đăng ký khá nhiều vào các cuộc thi sắc đẹp dù không đam mê. Tôi đang tận dụng những gì tạo hóa ban tặng thay cho những người không có ngoại hình. Cười. Nếu thực sự niềm đam mê của tôi là các cuộc thi sắc đẹp, có lẽ Nam Anh đã không ở một vị trí bấp bênh như hiện tại. Về niềm đam mê ca hát, dù rất muốn theo đuổi nhưng tôi vẫn vướng phải khá nhiều khó khăn. Tuy nhiên, tôi nghĩ khi đã trải qua những khó khăn sẽ là ngày mình gặt hái được thành công. Em gái chị, Nam em cũng đã ra mắt các sản phẩm âm nhạc nhưng không mấy thành công. Tại sao Nam Anh không lấy đó là một tấm gương để quyết định theo đuổi con đường khác? Đây cũng là một lý do tại sao tôi chưa quyết định theo ca hát mà vẫn muốn thử sức ở nghề mẫu. Tôi nghĩ không chỉ Nam em mà nhiều ca sĩ dù có tên tuổi nhưng cũng khó giữ được đam mê vì không có bản hit. Tôi nghĩ muốn theo nghề này một phần cũng cần duyên và thiên thời, địa lợi, nhân hòa. Nam em và tôi thiếu tình cảm nên dễ bị rung động mãnh liệt. Hiện tại, người ta vẫn hay gọi Nam Anh bằng cụm từ chị gái Nam em. Chị có cảm giác như thế nào khi bị gọi như vậy? Khoảng thời gian cách đây 1 năm, tôi cảm thấy khá buồn. Tuy nhiên hiện tại, tôi đã thay đổi cách suy nghĩ và cảm thấy vui khi được gọi như vậy. Nam em là em sinh đôi của mình và tôi cũng là một phần của cô ấy. Hơn nữa, tôi vào nghệ thuật sau em gái nên việc khán giả luôn gọi như vậy cũng là điều dễ hiểu. Tôi làm nghệ thuật vì đam mê và không phải để sân si ai hơn ai. Thời gian qua, hai chị em cũng có xảy ra xích mích khi không có cùng quan điểm.
Tuy nhiên thời điểm hiện tại mối quan hệ của cả hai đã tốt hơn rất nhiều. Tôi nỗ lực hết sức để mong được mọi người nhìn nhận chứ không phải vượt qua cái bóng của ai cả. Dù là hai chị em sinh đôi, nhưng trong suốt khoảng thời gian chị tham gia The Face, nam em không có bất kỳ một động thái nào ủng hộ cho chị gái. Nam Anh nói sao về điều này? Hai chị em chúng tôi là hai cá thể lúc nào cũng muốn độc lập. Kể cả nam em tham gia hoạt động gì đi chăng nữa thì tôi cũng ít khi nào có động thái ủng hộ công khai. Cả hai có một quan điểm rất rõ ràng, một là độc lập hoặc sản phẩm chung thì cùng chia sẻ. Chúng tôi không muốn lợi dụng lẫn nhau, cười. Nam em hiện nay không hoạt động nghệ thuật nhiều với lý do tăng cân, nhiều người cho rằng cô ấy đang mang bầu. Nam Anh muốn chia sẻ điều gì về em gái mình? Tôi không thấy bà bầu nào như nam em vì chẳng có ai mang bầu mà không có bụng bầu cả. Cười. Tôi xin lấy danh dự của mình ra đảm bảo việc nam em hoàn toàn không có bầu, cô ấy chỉ thay đổi do tăng cân mà thôi. Trước khi tôi tham gia The Face, nam em đã có dấu hiệu tăng cân. Tuy nhiên, nam em mắc khá nhiều bệnh và phải truyền nước nên cơ thể bị phì ra. Hơn nữa, cô ấy bị trầm cảm một thời gian dài nên ăn uống mất kiểm soát. Nhiều lúc hai chị em cũng cảm thấy bế tắc khi không ăn uống gì, nhưng nam em vẫn lên cân. Hiện tại, nam em đang nỗ lực hết sức để giảm cân và chắc chắn sẽ trở lại xinh đẹp trong thời gian tới. Hai chị em có thường xuyên tâm sự và chia sẻ chuyện tình cảm riêng tư với nhau, chuyện riêng tư của nhà ai thì nhà ấy giữ, cười. Thực sự chúng tôi không tâm sự vì quan trọng cả hai đều không thành công trong chuyện tình cảm. Hai người đều thất bại trong tình yêu, tâm sự cùng nhau có lẽ sẽ càng thêm bế tắc. Tôi cảm thấy chuyện tình cảm của hai chị em gặp khá nhiều vấn đề khó giải thích. Chị em chúng tôi nói vui sẽ lập hội pha sống với nhau tới già, cười. Nam Anh từng chia sẻ hai chị em có một tuổi thơ khá buồn khi không có nhiều tình thương từ gia đình. Phải chăng đây cũng là nguyên nhân khiến cả hai dễ rung động hơn khi được ai đó quan tâm đặc biệt? Tôi nghĩ điều này là đúng. Hai chị em tôi từ nhỏ đã không nhận được sự quan tâm, yêu thương và chăm sóc. Bất ngờ một ai đó xuất hiện và trao cho đúng thứ mình khiếm khuyết. Hiển nhiên nó sẽ khiến cho bản thân rung động mãnh liệt. Tuy nhiên, sau nhiều biến cố xảy ra, tôi nghĩ hai chị em phải kiềm chế sự rung động đó để không phải đau khổ vì tình. Không lo lắng chuyện kết hôn sau này khi từng yêu người đồng giới, thời gian qua, chuyện tình cảm với người yêu đồng giới của Nam Anh cũng thu hút sự chú ý của khá nhiều người. Chị có thể chia sẻ một chút về việc này. Hiện tại tôi cô đơn và không yêu ai. Bạn ấy vẫn luôn quan tâm và dành cho tôi khá nhiều tình cảm, nhưng tôi là người chủ động muốn dừng lại. Chúng tôi không dung hòa được nhiều chuyện và bản thân tôi không muốn khiến bạn ấy tổn thương nên quyết định chia tay. Chị và người đó chính thức quen nhau như thế nào? Tôi và bạn ấy quen nhau qua một người bạn. Tôi cảm thấy ai thích được tôi thì người đó phải có gu rất lạ, cười. Khoảng thời gian đó tôi gặp khá nhiều bế tắc trong cuộc sống và đột nhiên gặp được bạn ấy. Như tôi đã nói, một người đang thiếu thốn tình cảm đột nhiên được quan tâm đặc biệt và mang lại nhiều niềm vui chắc chắn sẽ dễ rung động. Bạn ấy chăm sóc cho tôi từng chút một, từ việc xách đồ đi diễn, tẩy trang và quan tâm chu đáo đến sức khỏe của tôi. Thời điểm đó, tôi thực sự cảm thấy thoải mái với mối quan hệ này và không suy nghĩ, quan tâm đến vấn đề khác.
Chị có sợ việc công khai tình cảm với một người đồng giới sẽ gây ảnh hưởng đến chuyện tình cảm và kết hôn của mình sau này. Mối quan hệ này tôi không có sự chủ động khi mọi thứ đến rất tự nhiên mà không thể kiểm soát. Chúng tôi không chủ đích muốn công khai chuyện này, nhưng tôi nghĩ nó không quá ảnh hưởng gì đến cuộc sống của mình. Hiện tại, tôi đang muốn có một cuộc sống độc lập, nên không cảm thấy lo lắng điều gì. Sao Việt chị gái sinh đôi khẳng định Hoa Khôi nam em tới giờ vẫn là cô gái trong trắng. Sao Việt ô tô nát gương sau va chạm với xe buýt. Chị em Nam Anh, nam em vẫn hớn hở vì của đi thay người.